Đến thời điểm hiện tại thì hàng tháng cái con số thu nhập của mình, nếu mình nói ra thì các bạn sẽ cảm thấy khá là sốc. Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại Forex. Mình là Minh. Và đến thời điểm hiện tại thì đã đến hơn 1 năm kể từ mình nghỉ việc làm trader full time, và có tương đối là nhiều câu hỏi các bạn đặt ra cho mình. Đấy là sau khi nghỉ việc thì cái thu nhập của mình từ trader rồi từ làm Forex là bao nhiêu, rồi cái thu nhập, cái con số chính xác là như thế nào. Và có rất là nhiều con số mà các bạn đặt ra và các bạn có đưa ra được cái giả thiết đó cho mình. Đấy là anh Minh kiếm được khoảng 5.000 một tháng, 10.000 một tháng. Và những con số mà gấp hơn trên đó 10 lần, 100 lần đấy là 50.000 và 100.000 một tháng. Vậy thì mình đã kiếm được bao nhiêu ở thời điểm hiện tại và cái con số hàng tháng mình thu nhập được là bao nhiêu? Thì mình sẽ chia sẻ hết với mọi người trong video ngày hôm nay. Và những cái thất bại rồi tất cả những cái chuyện khác để mình đạt được đến những cái con số mà mình nghĩ là mọi người mong ước ở thời điểm hiện tại, thì mình sẽ chia sẻ với mọi người. Đấy là cái hành trình tương đối là dài và những câu chuyện mà tương đối làm cũng đầy nước mắt. Thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Trước khi quan tâm đến cái con số mình kiếm được bao nhiêu ở thời điểm hiện tại thì chúng ta sẽ cần phải lược qua một chút về những cái thông tin. Đấy là những cái quỹ đầu tư lớn ở trên thế giới kiếm được bao nhiêu, và những cái nhà giao dịch lớn ở trên thế giới thì cái doanh số lợi nhuận của họ là bao nhiêu. Và các bạn có thể thấy thì trên đây là lợi nhuận của những quỹ đầu cơ Forex hàng đầu mà có thể kiếm được từ năm 2014 đến thời điểm hiện tại, tức là năm 2021. Và lợi nhuận của những quỹ này có thể lên tới là 120 đến 130% một năm. Và thấp nhất trong cái top này thì cũng là 10%. Và những con số mà làm mình cảm thấy khá là kinh khủng và cũng khá là đáng ngưỡng mộ trong những quỹ đầu tư lớn ở trên thế giới. Đó là những cái thông tin về những quỹ đầu cơ về Forex lớn trên thế giới. Còn những cái nhà đầu tư hàng đầu thì sao? Thì như các bạn có thể thấy ở đây là các quỹ đầu tư hàng đầu có thể kiếm được lợi nhuận trung bình là vào khoảng 20 đến 25% một năm. Nhưng cũng có rất là nhiều quỹ lớn, ví dụ như Brightwater hoặc là những quỹ của George Soros thì có thể thu về lợi nhuận trung bình khoảng là 50%, tức là gấp đôi so với những quỹ kia. Tuy nhiên mặt trái nó sẽ có những là cái tình hình đầu tư của họ trong năm 2020 khá là tệ. Và như các bạn thấy thì cái quỹ đầu tư lớn nhất trên thế giới của Ray Dalio đã thua lỗ tới hơn 10%. Vậy thì những cái con số mà mình kể trên, những con số mình vừa cho các bạn thấy thì nó chứng tỏ cái điều gì? Thứ nhất, theo mình thì cái lợi nhuận từ việc đầu tư Forex cũng như là cái việc đầu cơ nói chung thì nó là không giới hạn, nhưng nó phải thực tế. Tại sao mình nói là không giới hạn? Bởi vì nó phụ thuộc rất là nhiều vào những cái ví dụ là trình độ của những quỹ đó, trình độ của người giao dịch. Nhưng cái sự may mắn cũng sẽ cần phải nêu đến được ở đây rồi, do cái tình hình của thị trường thì gần như cái thu nhập của nó sẽ là cái mức mà không có giới hạn. Và nó không thể, nó sẽ dừng ở một con số là X hoặc con số Y, tức là nó không thể dừng lại 5, 10% hoặc 23%. Như các bạn thấy có những quỹ nó lên đến 25, 30%, thậm chí là đến 50% trong một năm. Đấy là những con số hoàn toàn có thể đã đạt được và họ đã làm được những cái điều đó. Nhưng những cái con số này nếu mà chúng ta tính riêng hàng năm thì hiển nhiên nó sẽ không có bất cứ một cái giá trị gì cả. Và nó sẽ phải là cái con số mà trung bình trải dài qua các năm khác nhau. Và chúng ta sẽ mới có một cái nó đánh giá gọi là nó thực tế nhất và nó khách quan nhất, chứ không phải là một năm. Và bên cạnh đó thì mình muốn nói đó là nó phải có cái tính thực tế. Nghĩa là như thế nào? Tức là chúng ta sẽ phải chấp nhận một cái điều, đấy là chúng ta giao dịch là chúng ta có lỗ và chúng ta có lãi. Và cái con số đó nó phải là cái con số trung bình, những con số mà có thể đo đếm được, và những con số mà nó khả thi một chút. Còn những con số ví dụ như là vài % một ngày, vài 100% một tháng, rồi đến vài nghìn % một năm thì mình nghĩ là không tưởng. Vì thế một cái nội dung mình đã nói với các bạn ở trong rất là nhiều cái video khác nhau và trong rất là nhiều câu chuyện khác nhau, đó là gì? Đó là ở trên cái thị trường này, nếu các bạn tin vào những cái lời ví dụ như là cam kết hoặc cam đoan, hoặc là những cái là phần trăm lãi suất nó đảm bảo là vài % một ngày hoặc là vài chục % một tháng, thì mình thấy là gần như nó sẽ không thể đạt được và gần như nó không khả thi ở trong cái thời điểm này. Và theo kinh nghiệm của mình thì tất cả kết quả nó đều dẫn đến những cái sự thua lỗ ở trong thời điểm hiện tại. Và trong đầu tư nói chung cũng như ở trong những cái hoạt động giao dịch Forex thì không có gì là chắc chắn. Và tất cả những cái điều mà chúng ta có thể chúng ta thấy được đấy là gì? Là
Tất cả nó chỉ là một cái trò chơi của xác suất, và cái khả năng thắng của các bạn trong mọi trường hợp nó sẽ chỉ là 50 và 50. Và nếu mà chúng ta có những cái điều, ví dụ như là kiến thức, có kinh nghiệm, thì tất cả những cái điều chúng ta cần làm đấy là chúng ta sẽ hạ thấp cái tỷ lệ rủi ro của chúng ta xuống, và chúng ta gia tăng được tối đa cái khả năng thắng của chúng ta lên. Đấy là cái điều mà mình nói các bạn rất là nhiều lần ở trong những cái video khác nhau. Và một lần nữa ở trong video này mình lại phải nhắc lại, những con số mà lên vài chục % hoặc là vài trăm% một tháng thì đến mình hoặc là đến những quỹ đầu tư lớn thì gần như cũng chào thua và khá là bái phục với những con số đó. Nó không thực tế một chút nào cả. Mình thấy là có những bạn mà ăn đến tận mấy nghìn %, thậm chí là x2, x3, x5, x10 tài khoản chỉ trong vào một khoảng thời gian ngắn. Nhưng cuối cùng cái câu chuyện lặp lại đấy là gì? Các bạn lại vẫn cháy tài khoản, là một điều làm mình rất là buồn và rất là suy nghĩ. Tuy nhiên với những nhà đầu tư có kinh nghiệm ở trên thị trường, cũng như là những cái nhà giao dịch lâu năm trên thị trường, và chỉ đơn giản như đó là câu chuyện của mình, thì mình sẽ không tính toán đến những con số mà cái mức lợi nhuận nó vô lý như thế. Và con số lợi nhuận của mình nó sẽ được đặt ở mức là trung bình mỗi tháng, trung bình mỗi năm. Và đến thời điểm hiện tại thì mình như rất là nhiều người cũng đã thừa nhận mọi người là mình có thắng và có thua rất là nhiều. Và mình không nói là mình thắng được 100% bởi vì mình có thua. Nhưng cái lợi nhuận trung bình của mình qua các tháng nó vẫn là những con số dương. Và mình bắt đầu với những cái thống kê về những quỹ giao dịch lớn ở trên thị trường để cho mọi người thấy được là gì? Để cho mọi người thấy được là cái lợi nhuận chúng ta nói chuyện với nhau sẽ là lợi nhuận trung bình, chứ không phải chỉ lợi nhuận ở trong một cái thời điểm riêng biệt. Nhưng mà rồi mình có một câu hỏi muốn hỏi ngược lại các bạn, đấy là tại sao các bạn lại quá là quan tâm đến cái con số đó, mà chúng ta không bao giờ quan tâm đến những cái hành trình, những cái trải nghiệm để chúng ta làm như nào chúng ta kiếm được những con số đó. Và theo những kinh nghiệm của mình tương đối là lâu ở trong thị trường này rồi, thì mình đều nhận thấy là cho đến khi nào các bạn vẫn còn quan tâm đến con số lợi nhuận, con số tiền các bạn kiếm được bao nhiêu, thì các bạn sẽ vẫn còn thua lỗ. Nghe nó có vẻ nó hơi sáo rỗng, và nghe nó có vẻ hơi lý thuyết, nhưng mà thực sự là thế. Thường những cái người mà chăm là chỉ muốn hôm nay kiếm được vài trăm đô, vài nghìn đô trong một ngày, thì những cái người đó trước và sau này thì người ta sẽ trở lại quá trình người ta thua lỗ thôi. Và chắc chắn đấy là cái điều mà khi mình nói thì các bạn có thể không tin, nhưng đến khi nó xảy ra rồi thì các bạn mới ngẫm lại và các bạn mới thấy cái điều đó nó là một cái điều đúng. Về lý do thì mình đã có chia sẻ ở trong một cái video trước đó rồi, nếu bạn cần thì các bạn để xem lại. Cụ thể ở trong cái video đó thì mình đã nói về những cái trò chơi của cảm xúc, những cái trò chơi của tâm lý khi chúng ta thực hiện giao dịch, và tại sao khi mà chúng ta chỉ quan tâm đến lợi nhuận thì nó sẽ đẩy chúng ta vào cái cạm bẫy và chúng ta sẽ thua lỗ mãi, và chúng ta không bao giờ chúng ta rút chân ra được khỏi vòng xoáy đó. Nó sẽ vòng xoáy hôm nay nghĩ kiếm được bao nhiêu, thắng xong lại thua, rồi lại thắng, rồi lại thua. Nhưng tổng kết lại cái số tiền thua nó sẽ vẫn luôn nhiều hơn cái số tiền thắng. Đấy sẽ là một cái điều mà các bạn sẽ cần phải ăn năn và sẽ phải hối hận rất là nhiều ở trong tương lai nếu các bạn không vượt qua được cái giai đoạn này. Trái lại, khi mà các bạn gạt cái lợi nhuận sang một bên, gạt những con số đó sang một bên, thì gần như các bạn giao dịch nó sẽ trở nên sáng suốt hơn, sẽ trở nên giao dịch nó nhẹ nhàng hơn, và những cái kết quả giao dịch gần như nó sẽ tốt hơn với mọi người rất là nhiều. Khi mà chúng ta không để ý đến những con số thì đó, các bạn cứ nhớ cái điều này, cái kết quả giao dịch nó sẽ tốt hơn, bởi vì tâm trạng sẽ tốt hơn, những cái điểm vào lệnh nó sẽ thoải mái hơn, và chúng ta sẽ không bị áp lực về tiền nong, về trả nợ, về những con số. Thì tất cả sẽ đem lại cho chúng ta một cái kết quả tốt nhất, mà thậm chí nó còn tốt hơn những cái điều bạn tưởng tượng và những cái điều bạn nghĩ. Và các bạn nên nhớ một cái câu này của mình, đó là một khi các bạn đã chiến thắng được bản thân rồi thì là các bạn sẽ chiến thắng được thị trường mà thôi. Vậy thì đã khá là lan man và khá là rông dài tương đối là nhiều, đúng không? Và mọi người sẽ quay trở lại vấn đề chính. Vậy thì đến thời điểm hiện tại, cuối cùng mình đã kiếm được bao nhiêu tiền từ thị trường này? Thực ra để trả lời cho câu hỏi này nó cũng không dễ mà nó cũng không khó. Thì tính đến thời điểm hiện tại mình giao dịch trên thị trường này tầm 7 năm. Và theo cái khoảng thời gian đó thì hẳn nhiên cái con số, cái kết quả mình đã tốt lên và nó đều đặn lên trông thấy. Đấy là cái điều mình có thể khẳng định với mọi người và mình muốn thừa nhận với mọi người. Quay ngược trở lại thời gian một chút, những cái năm đầu khi mới tham gia thị trường thì cũng như là trong cái video các bạn đã xem, đấy là sai lầm của mình khi mà nghỉ việc làm một cái trader full time ở thời điểm đó. Thì tại thời điểm đó mình đã từ bỏ cái công việc mà mơ ước cũng của tương đối nhiều người, công việc ngân hàng, để nghỉ việc làm trader với một cái mong muốn đây là cuộc sống nó sẽ thoải mái hơn, nhiều tiền hơn và nhiều thời gian hơn. Nhưng mà cũng như là mình đã chia sẻ các bạn thời điểm đó rồi, thì mình bắt đầu với tài khoản demo, thì xong cũng thắng khá là nhiều rồi, nghĩ mình là bá chủ ở thiên hạ. Xong sau đấy cũng khá là tự tin thì bắt đầu nạp số tiền
cũng bắt đầu từ 2 triệu vào thì cũng được một vài ngày thì xong cũng thua. Sau đấy thì lại nạp số tiền to hơn là 10 triệu. Và nó cũng kéo dài được cái chuỗi thời gian thua lỗ của mình hơn là chắc được khoảng hơn một tuần. Và sau đó nữa thì đấy, mình cũng trải qua cái giai đoạn đúng y hệt như mọi người, đánh rồi thua rồi đi học các thứ nọ kia, đi tìm rất là nhiều bí kíp, đi tìm rất là nhiều những cái gọi là chén thánh. Nhưng mình cảm thấy có điều mình may mắn hơn và mình có thể giỏi hơn mọi người, đấy là cái khả năng tự học mình tương đối là cao. Và mình vẫn nhớ cái lần mà mình thua nhiều ở thời điểm đó là với nạp đâu đấy khoảng 5.000, 6.000 gì đấy, thì nó cũng tương ứng khoảng 100 đến 130 triệu gì đó, 130 triệu. Với kỳ vọng đấy là mình đã thua mấy lần trước thì lần này mình sẽ ok hơn, đánh sẽ an toàn hơn, đánh sẽ kỹ hơn thì sẽ có chiến thắng. Nhưng cuối cùng thì thua lỗ vẫn là thua lỗ. Thì những con số này, những con số mà mình nghĩ là lần đầu mình dám thẳng thắn chia sẻ với mọi người. Và những con số mà chúng ta không thể nào chúng ta giấu giếm được, bởi vì không thể nào chúng ta thắng mãi mà chúng ta không có những cái thất bại được, đúng không ạ? Và sau đó thì mình quyết định là mình tạm nghỉ để tập trung học hành, rồi tập trung vào công việc, để sau đó quay trở lại thị trường. Thì đấy là cái kỷ niệm buồn và một cái khởi điểm nó khá là buồn. Mình kể ra chỉ để muốn cho mọi người biết được là thực tế lúc đầu mình như mọi người, mình thua rất là nhiều. Nhưng cái lúc cảm xúc của mình cũng lên xuống, rồi cũng chán nản, cũng buồn, rồi cũng thất vọng, rồi cũng nghĩ là nó như kiểu nó sẽ mở ra cho mình một cái chân trời mới, rồi một cái gọi là một cái ước mơ mới. Nhưng cuối cùng nó lại làm cho cuộc sống của mình trở nên ngột ngạt hơn với cái việc mà mình bị mất tiền và với cái việc mà mình bị thua lỗ. Không chỉ vì tiền mà cái tâm lý nó cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và như các bạn thể thấy được là cái khoản tiền mà 100 vài triệu cách đây khoảng 7 năm, 8 năm nó là con số tương đối là lớn và con số mà tương đối là có giá trị. Rồi chưa kể là mình cũng ủy thác, rồi cũng bị người khác lừa, thì con số cũng lên khoảng 200 hơn. Và nói chung thua nhiều. Và những cái đợt đấy cái tâm lý bị ảnh hưởng rất là nhiều, cái đợt sang chấn tâm lý bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và cái tâm lý nó ảnh hưởng đến cái công việc ấy. Tức là cái công việc thực tế nó nó không phát triển được như mình kỳ vọng. Thì sau đó thì cũng có quyết tâm là mình làm lại cả công việc chính và cả công việc trader. Và mình bắt đầu quay trở lại với số tiền nhỏ và mình bắt đầu học hành các thứ cẩn thận hơn. Thì cái đoạn này nó có vẻ nó hơi lý thuyết, thì mình sẽ tua nhanh qua cái đoạn này. Bởi vì nói thế hay nói nữa thì các bạn sẽ cảm thấy là những chuyện đó nó sẽ là những câu chuyện người khác không áp dụng của bạn. Nhưng thực tế đây là câu chuyện của mình, và mình cũng có những thất bại ở ngày đầu rất là lớn và mình đã vượt qua được nó. Và đến thời điểm hiện tại thì sao? Mình đã tự tin và mình nói được là mình đã chiến thắng được bản thân của mình, chiến thắng được cái lòng tham, chiến thắng được cái nỗi sợ hãi, cũng như là mình đã chiến thắng được thị trường. Và cuối cùng là gì? Là sau khi mình chiến thắng được tất cả những cái đó thì cái thu nhập và cái dòng tiền nó tự đến được với mình, và nó sẽ không còn khó khăn như những cái ngày đầu nữa. Và đấy là cái kết quả mình nghĩ là mình xứng đáng đạt được ở thời điểm hiện tại. Và tất cả những cái gì các bạn thấy ở thời điểm hiện tại, tất cả những cái mình đang có, kể cả sự tự do về thời gian, sự tự do về tiền bạc, thì đó là một cái phần nổi của cái tảng băng. Và cái phần chìm với tảng băng thì mình có nói và có tóm tắt cho các bạn ở trong cái phần đầu, cái phần vừa rồi. Nó vài năm nhưng mà nó tóm tắt chỉ trong 2-3 câu thì mình nghĩ cũng không bao giờ là đủ. Và mỗi lần nghĩ về cái đoạn quá khứ đó thì cũng khá là nhiều kỷ niệm và khá là nhiều câu chuyện. Thì có nhiều câu chuyện nó rất là dài và rất là phức tạp, thì mình sẽ kể dần dần cho mọi người sau. Ví dụ cái chuyện mình ủy thác như thế nào, chuyện mình bị lừa như thế nào, chuyện mình cái lần cháy mình cảm thấy cay cú nhất như thế nào, hoặc cái lần cháy mình cảm thấy tuyệt vọng nhất là như thế nào. Và đến thời điểm hiện tại thì hàng tháng cái con số thu nhập của mình, nếu mình nói ra thì các bạn sẽ cảm thấy khá là sốc và sẽ cảm thấy thất vọng. Bởi vì hàng tháng con số của mình, lợi nhuận của mình nó con số dưới 10% một tháng. Và con số lợi nhuận theo năm của mình là ở trong tầm khoảng 2 con số phần trăm.
ít hơn so với kỳ vọng các bạn rất là nhiều, ít hơn so với những cái chuyên gia bảo khoảng 30-20% một tháng. Thì ở đây mình sẽ chỉ đạt được cái 2 con số như thế chỉ trong 1 năm. Và mình cảm thấy như thế khá là đủ. Vì mình là một người theo trường phái an toàn và tất cả những cái đó với mình là ổn định. Và cái điều quan trọng hơn hết khi các bạn làm bất cứ một ngành đầu tư nào, kể cả tài chính hay forex, kể cả sang những ngành khác ví dụ bất động sản, đầu tư chứng khoán, thì cái dòng tiền ổn định mới là cái điều mà các bạn cần phải hướng đến, chứ không phải con số lợi nhuận to. Và đó là con số của mình ở thời điểm hiện tại. Mình có x2, x3, x5, x10 đã có, nhưng ở thời điểm hiện tại mình hài lòng với việc là mình kiếm được dưới 10% một tháng. Và trong một năm thì cái con số nó là gấp đôi con số của hàng tháng đó. Và mình cảm thấy khá là ok, khá là hài lòng, khá là hài lòng với con số đó. Và quả thực thì bản thân mình không thể nào lấy con số của mình để so sánh những quỹ đầu tư lớn hoặc những nhà đầu tư có tiếng ở trên thế giới, ví dụ George Soros hoặc là Jesse Livermore. Thì đấy là những cái tấm gương lớn và những cái hình bóng lớn mà mình phải nói theo. Nhưng ở thời điểm hiện tại thì tất cả những cái gì mình đang có và những cái lợi nhuận mình kiếm được từ Forex cũng như là những cái mảng đầu tư khác cũng đã có cho mình một cuộc sống khá là tự do và khá là thoải mái thời điểm hiện tại rồi. Tự do về thời gian, tự do về tiền bạc, tự do về tâm trí. Đấy là những cái mình cảm thấy khá là vui và khá là đủ rồi. Và cuối cùng thì chúng ta nói chuyện về những con số đó thì đã khá là đủ và tốn khá là nhiều thời gian của mọi người rồi. Và mình có một cái lời khuyên nho nhỏ cho mọi người. Nếu mọi người có đặt ra câu hỏi đấy là tại sao mình có thể kiếm được những con số như thế và tại sao mình có thể vượt qua được những khó khăn như thế, thì có mấy cái lời khuyên nho nhỏ của mình dành cho mọi người. Đấy là chúng ta đừng quá vội vàng, chúng ta đừng quá là đi nhanh ở trên thị trường này. Bởi vì càng đi nhanh thì các bạn sẽ càng dễ bị hụt chân và các bạn dễ bị thất bại. Cứ đi chậm chậm, đi từ từ. Và mình tin chắc với các bạn một điều, đấy là nếu các bạn đã gặp những cái người nào có cơ hội nói chuyện hoặc cơ hội gặp mình, cái tư tưởng của họ thay đổi, họ đi chậm hơn, họ đi chắc hơn, họ đi an toàn hơn, thì kết quả của họ là kết quả thắng. Và đây, mình sẽ gửi mọi người những cái ở trên màn hình để mọi người thấy là nếu chúng ta có gặp nhau thì chúng ta đã thay đổi về tư duy và kết quả giao dịch chúng ta là những kết quả tốt. Và mình sẽ cố gắng để làm được những cái video để phỏng vấn những người thành công, những cái người mà thay đổi, những người kiếm được lợi nhuận trên thị trường, để mọi người cảm thấy được là không phải ai tham gia thị trường này cũng thua lỗ, mà có rất nhiều người đã đạt được thành công. Và thậm chí con số đấy, cái thành công của họ còn lớn hơn con số của mình rất là nhiều. Và cái điều đấy sẽ là cái điều là mình cảm thấy là vui nhất và cảm thấy là hạnh phúc nhất. Và cái điều thứ hai nữa đi kèm theo cái điều thứ nhất, đấy là các bạn nên học cách giữ tiền trước khi các bạn học cách kiếm tiền. Đó là các bạn giữ tiền bằng cách đấy là nếu các bạn có lãi thì các bạn nên rút, hoặc nếu các bạn bị thua lỗ thì các bạn nên dừng lại. Đấy là cái điểm quan trọng, các bạn đặt stop loss. Và các bạn đừng quá là tham lam và các bạn đừng quá là bị phụ thuộc vào người khác. Bởi vì bất cứ khi nào các bạn phụ thuộc thì là các bạn còn chưa chủ động được, và các bạn sẽ còn bị mất tiền và các bạn sẽ mất đi được cái giá trị của mình trên thị trường này. Thì những cái lời khuyên thì chắc mình đã nói tương đối là nhiều rồi, và mình có thể tóm gọn lại trong một vài điều như thế thôi. Và cái mong ước cuối cùng của mình trên thị trường đấy là mình vẫn mong ước là có thể gặp được những người giỏi hơn và sẽ giúp cho các bạn có những kinh nghiệm và có những trải nghiệm tốt hơn trên thị trường. Và cái video ngày hôm nay là một video ngắn và nhỏ của mình để chia sẻ câu chuyện của mình. Và cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video lần sau. Xin chào.